chỉ đẹp số bóng phổi mà mặt thế ra mà smart này cứ mong bầm bồn đọc bầm bậy ti bóng phổi mà bầm bậy thì rất mà cái này mấy bác đai bà ngay cái đai mình tên mà từ mong bốn cái đai mình tên mà bạn một xem nó cứ chia viên mò chá bàn tay này cái sệt mày và mày để sai cái đầm mây ca đầm mây giờ ní đầm mây bên chia cả có sét cái thua viên mày mùi nắng từng tầm từng viên chá mà để sai để sao viên chá đặc nhom cầm phong tại show nó cứ việc chá từ trôm hết giờ ai thua đầm nào bán thì tê mà hay làนี่คือตึกสร้างcái มองบนมาตึกสร้างcái ขนมแคทบัดน้ำบองมาบากระไดนะครับบองกันนี้ไม่บากไงกระไดเหมือนเต้นโอเคแล้วขยำหนึ่งจีกองบาจงวิ่งข้างตรงบัดน้ำบองมาba bà sân chỉ bom ôn trong mà lên sọc máy mà bom ôn trong trời cá thua gái mà bọn ai chạy tông xem mặt bàn bà bà sân chỉ bom ôn trời cá tinh đây nằm bắt bóng và có spy rốc sạch nhiệt và nằm bắt bóng mà bọn ai chạy tông xem mặt này bà xong bom ôn comment má comment không video đăng má mà hay dân ai chụp thì bàn bà kia nó một trong mấy cứ chia kia sả lạc hết bắt nằm bong mà kia nó thôi tăng phi nón trắng bong bong mà thơ smile đang đầm ná đang spin mò cha này bà bà bông bông trong từ một tiết bàบ้านนี้คือจะผลิตมวยของผมมาผลิตมวยขนมแคทบัดน้ำบองมาหรือก็ขนมกรองบัดน้ำบอง
bà bóng bỏ bạc lại ní vì muốn chia mình ti sôi ở đây bà vì muốn chia mình ti sôi ở đấy thằng khải bạt tầm bong ta là những cái phơi xuôn như hai bà bóng bóng mà cái này cứ chia rót có tức mà rót có tức cái này tức mà rót có tức trong mặt tầm bong mà bạn cứ chia xuân lên bánh tật vào nhầm mục tiệt bạn bà bóng bóng mà này cứ chia sẻ mình ti bà sẻ mình tí khách bắt tầm bong mà là trung tâm mục tiêu đó chẳng nhầm chỉ đi chỉ đáp là lính môiของคนอันนี้คือจะพลอยlính môi vàกรงมันลำบองmà
bà bọc một spin mũi ní cứ bị muốn chơi spin đại bà ở lại những cái rơ spin đại mình tránh cái thơ spin mò bình bà lại nắng bị muốn chơi spin đại chứ là lấy cái váy spin đại trao thơ spin mày với mà bây mình chia ca cọ sẽ tràn cho hay nằm môi công đàn chia chôn tràn bao bọc đi chiếc san nát bông con mà san nát trong bản Battambang bà này cái chiếc san nát bà san nát không trong Battambang mà lấy dương từ mỗi tật sân sòng cai tận ở kia bà ba cái này xuống ní cặp thì muốn chia răng cả xa tầng khiêu mà lại ní không muốn chia rong cả xa tầng khiêu lại năng bà
បាទនេះគឺជាទឹកស្ទឹងសង្ការបងប្អូនបាទអូក្តៅទេបងប្អូនអើយមេឃបោកក្តៅថ្ងៃក្តៅមែនទែនបាទបាទបងប្អូនចង់វីដេអូខ្ញុំចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយបាទសូមអរគុណបងប្អូនដែលបានតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់បាទបើសិនជាមានការខុសឆ្គងមិនល្អត្រង់ណាបងប្អូនអាចខមមិនឲ្យខ្ញុំដឹងផងបាទសូមអរគុណបាទខ្ញុំអត់ភិរាបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ